Ok, xin chào anh em, quay trở lại với video tiếp theo của tôi. Thôi bây giờ tôi sẽ chạy xuống đây rồi mà. Đi khu. Hả? Đang làm gì hả? Đây đang làm gì ở đây vậy? Làm công nhân ở đây anh. Lắp đặt làm gì, làm ga hả? Dạ, hệ thống khí đốt. Khí đốt. Dạ. Hèn chi thấy xuất hiện ở đây hoài. Đây là có dài bên kia dài bên. À. Như, kho bên kia còn 2 kho nữa. Làm mảng đó cũng hấp dẫn mà. Dạ. Sướng hơn làm bất động sản nhiều. Dạ. Hôm bữa giờ em làm đây mà em cũng gửi vô được mấy cái deal thuê nhà. Đi thuê nhà. Ok, nói chung là có quá thì gửi được. Mà sao không làm lại dưới bên kia, thấy Phú Tài bán quá trời mà. Bên Phú Tài em mới cho thuê anh căn bên đó. Không nghĩ bán thôi chứ. Dạ. Thấy bên Như bán kinh dị. Thì chúng ta nói cái deal thôi, còn mất tiền thu về thì không biết, chứ mà deal thôi. Chứ cũng bán gì bán gấp rút quá mà bên Vạn Tâm bây giờ lép hết rồi. Cũng hay em, nói chung là chuyện biến cũng nhiều. Ok. Đây là lắp cho bếp ấy. Dạ, cái đây là ống đồng chạy ga bên trong. Biết rồi, nhưng mà lắp cho bếp công nghiệp chứ. Dạ, bếp công nghiệp anh. Đúng rồi. Bếp công nghiệp với bếp nhà dân sinh thì vẫn bán bình nhỏ. Đúng rồi, dân sinh chị bình nhỏ. Chi nhánh trong Nguyễn Thái Học thì bán dân sinh nhiều hơn. Thấy trong đấy có bê gách. Dạ. Còn ở ngoài này bên em có 10 mấy chiếc xe giờ đi hết rồi chứ. Thì bên mình đại lý lớn mà, kiểu đây cũng mới đây. Không, cái đây lâu anh. Lâu rồi. Đây giờ tính ra là đại lý bận nhất Bình Định á. Mấy năm không, mới mấy năm à? Mấy năm ta? Tại vì thấy mới tiếp cận lại nhà gì của Thi, anh hồi trước xài hãng khác, bên em bắt đầu qua mấy hãng này nè. Dạ. Này, tiếp cận thấy Bình rồi nó mới hãng nè. Dạ. Nhà em đang xài mà. Vậy đó hồi mấy nay vẫn tưởng đang làm bất động sản chứ. Đâu, em vẫn cho thuê bình thường mà. Thì em vẫn làm bình thường. Ấy là vẫn làm bình thường, nhưng mà ấy là hồi tưởng là chạy riêng bên đấy không có làm thêm. Ra anh bây giờ cứ chạy làng sàn thôi. Dạ. Tôi làm đi nha. Dạ vâng anh. Ok. Sáng sớm mà khi nào rảnh? Thường làm ở đây thì khi nào rảnh? Cỡ sáng anh, cỡ 7 giờ. 7 giờ anh, 7 giờ báo đi đưa đón con chưa kịp chạy ra luôn. Ok, thì hôm nào rảnh đi cà phê nha. Nói làm sao nhở, cái nghề bất động sản anh em mà ngày thịnh nhất của Quy Nhơn là từ 20, nó phải là khởi sắc mạnh nhất là từ khi FLC về đây, với lại cái đơn vị Lộc Sơn Hà họ phát triển hệ thống phân phối các cái sản phẩm của FLC bên ngoài Nhân Lý á. Đấy, và sau đó thì là vào FLC Châu Âu. Đấy là khởi nguồn từ Lộc Sơn Hà, thì sau đó là ở Quy Nhơn mình nó sẽ hình thành các sàn như Khang Thịnh, Anh Quân, rồi Xuân Lộc. Đấy, các sàn lâu đời họ liên kết với lại các sale bên ngoài và hình thành sàn bán luôn. Có những người bán vài trăm căn FLC. Để xong rồi FLC không trả hết tiền thì cắn các căn hộ ở bên đấy cho người môi giới. Rồi Lộc Sơn Hà họ cũng bán khá nhiều các cái dự án ở bên ngoài ngoài FLC, nhưng mà hồi đó họ tuyển sale thì kiểu không trả lương mà chia hoa hồng môi giới theo một cái hình thức nào đó không biết. Nhưng mà khi họ đi thì có một số người là thông báo rằng là họ đã bị doanh nghiệp đó lấy đi cái tiền hoa hồng của mình rất là nhiều, có người vài trăm, có người vài tỷ, rất là kiểu cũng lớn đó. Cả một nhóm họ đi đòi, nhưng mà kiểu ngày xưa ký một cái tờ giấy gọi là hợp tác phân phối sản phẩm á, mà họ đi rồi thì chịu á, không kiện thắng được anh em ạ. Đấy, khi nên là dẫn đến Lộc Sơn Hà ở đây nó có một cái âm vang nó không được thơm. Đấy, rồi thì cái thời kỳ đó là bắt đầu khởi điểm khoảng 2018 là đỉnh cao bắt về, sau đó rồi tới lượt Danh Khôi về đây thì 20, 21 hay sao, 19, 21
đấy, với dự án Nhân Hội New City đó. Rồi cái thời điểm Khang Thịnh Xuân Lộc thì có thêm CMS là phân phối các sản phẩm gọi là đỉnh chớp đó, và cái khu này thì nó cũng nằm trong cái thời điểm đó để mà phát triển này đấy. Rồi thì xong thì đỉnh cao là như vậy từ khoảng 2018 đến 2021, thì sau đó thì chúng ta thấy được rồi. Thì trong cái chu kỳ đó trong cái quá trình đó thì quá trời anh em ơi, ta nói là có nghĩa là nó rất là nhiều anh em đi làm bất động sản. Ví dụ như ngày xưa Danh Khôi mình cũng ấn tiện, và tại vì họ trả lương 7 triệu mà anh em, ở Quy Nhơn mình tức là chưa bán được sản phẩm họ đã trả 7 triệu rồi. Còn tất nhiên là vào bên trong thì chúng ta sẽ có áp lực và cái cách thức vận hành nó khác nhau, nhưng mà cái lương cứng mà anh em nghĩ là 7 triệu rồi thì ở Bình Định này hiếm lắm, hiếm một cái nơi nào họ trả cái lương cứng 7 triệu. Mà nếu họ trả lương cứng 7 triệu ấy thì là cái vị trí đó rất ít khi mà tuyển dụng mới luôn, thì nó ác khí, nó là thu hút rất là nhiều một cái lực lượng là gọi là sale từ để làm bất động sản. Thì họ không vào sàn này nhưng họ cũng vào sàn khác, nó có một cái độ cuốn anh em, cuốn rất là dữ dội, tại vì lên bán hàng được mà. Thì rất nhiều anh em làm. Thì bây giờ ngày xưa thì Thi cũng tham gia, thì bây giờ Thi phát triển bên mảng video là thị liên kết. Thì các anh em khác thì sau khi mà trụ không được bất động sản thì tản ra. Kể câu chuyện này để biết làm gì, để bây giờ đi đâu á, thì mình cũng sẽ gặp được một vài người quen ngày xưa làm bất động sản, mình để giao lưu, để kết nối, để có thể là quen biết nhau đấy. Nên là làm cái bất động sản ở Quy Nhơn trong thời điểm mà khoảng từ 2018 đến 2021 anh em mà chịu khó giao lưu thì trời ơi, có gần như là giao lưu hết một lượng sale rất là nhiều trong đa dạng ngành luôn á nha. Đấy, kiểu lâu lâu mình gặp lại những anh em làm mà không vẫn còn trụ hoặc là dừng không trụ với lại nghề bất động sản nữa, nhưng mà nó cũng là một cái thời trải nghiệm, đó một cái kỷ niệm đấy, khá là đẹp. Ok, nhìn lại cũng hay ho phết anh em ạ. Rồi thôi bây giờ còn anh em nào ở Quy Nhơn thì chắc có thể hiểu được cái mức độ phát triển gia nhập vào ngành bất động sản khủng khiếp như thế nào trong cái thời điểm 2018 đến 2021, và cùng với sự phát triển gọi là đến thời kỳ đỉnh phong của bất động sản, xong rồi qua cái thời điểm đỉnh cao thì nó sẽ đến thoái trào. Qua cái đồ thị hình sinh thì có đỉnh thì sẽ hình thành đáy. Rồi xong cảm nhận của mỗi người ở thời điểm khác nhau. Có nhiều anh em hồi trước là bán bất động sản là mua được nhà, mua được đất, mua được xe, rồi sau đó cũng đầu tư bất động sản, vay, dùng đòn bỏi nhiều thì cũng bán nhà, bán xe đấy. Rồi nhiều anh em thành công bất động sản là trở thành cấp quản lý cấp cao, thì bây giờ có được vị thế khi mà các cái đơn vị khác về Quy Nhơn mà phát triển dự án thì cũng sẽ mời làm lại để xuất phát điểm vị thế nó cao. Nên là làm thì nếu mà bạn đạt đến một cái level nào đó thì không chỉ riêng về thu nhập mà về vị trí thì bạn trong giới bạn vẫn có vị trí tốt. Còn tất nhiên thì thấy nha, nếu mà anh có mạnh trên bất động sản cỡ nào nhưng mà anh qua bên cái mảng sale tiêu dùng á, anh đi xuyên việt sale tiêu dùng không bao giờ cho anh làm. Nhiều tuyển dụng họ để coi kép không tuyển sale bất động sản, sale gì nữa, tài chính ngân hàng. Tại vì hai đặc thù khác nhau lắm, là làm cái khổ của bất động sản có, cái khổ của tài chính ngân hàng nó có, nhưng mà là cái không thể là cái khổ dậy nắng dầm sương. Anh kia anh khổ là anh khổ số, anh khổ áp lực đấy, nhưng mà ảnh cứ ngồi máy lạnh uống quán cà phê gặp khách hàng đấy. Còn cái anh sale tiêu dùng ấy là ảnh vẫn khổ về số, nhưng mà số ảnh cái đều, cái khổ của ảnh là chạy mưa chạy nắng như thế, chạy riết luôn. Nên là nếu mà cái người làm bất động sản qua, cái người làm tài chính ngân hàng qua chạy xe tiêu dùng chịu không nổi. Thế nên thành công ở ngành này bước qua ngành khác ác. Gọi là ác phổi anh em ạ. Đó là làm vùng bên nào thì nên làm lâu và phát triển cái hướng đó luôn, hoặc là những cái ngành nó mang chắc tương tự. Chứ anh làm xe tiêu dùng á, mà anh qua anh
quản trị riêng cái hệ thống sale của tôn sắt thép không, là nó cảm thấy chi ly và khó chịu với người làm tôn sắt thép ngày xưa. Cái này thực tế luôn. Ở trên Đắk Lắk nó có một cái hệ thống cửa hàng tôn sắt thép, nhà phân phối khá là lớn, tên gọi là Hoàng Sa anh em. Thì anh Hoàng Sa này anh có một anh em trai làm giám đốc phát triển, giám đốc ngành hàng sữa, rồi tất cả các ngành hàng về hàng tiêu dùng. Anh làm rất là nhiều công ty luôn. Anh giờ anh làm toàn là phải ít nhất là ở miền, nếu mà thấp nhất là anh phải về quy mô tỉnh, 2-3 tỉnh anh làm. Đấy, có người là quản lý cấp cao, gọi là cái gì, mình gọi là cái gì ta, nó gọi là trên cái xe admin gọi là cái gì mình không có quên tên mất. Đấy, thì ảnh về ảnh quản lý cái hệ thống có 12 cái chi nhánh tôn sắt thép thôi anh em ạ. Nhưng mà cái quy trình quản lý tồn kho, quy trình quản lý bán hàng hàng ngày anh làm chi tiết quá, anh làm đến khi cái đội ngũ nhân sự nó mệt mỏi quá, nó phản hồi, nó không phục tùng. Bây giờ anh lại không thể quản lý được, tại vì anh giỏi như vậy, anh có quyền thế như vậy, nhưng áp vô một cái mô hình khác ấy, thì vẫn không thể nào mà gọi là nó linh hoạt mà nó trọn vẹn được. Nhưng nếu các bạn tuyển một cái anh mà làm giám đốc tỉnh của Hoa Sen ra thôi, quản thống cái hệ thống khách hàng tôn sắt thép đó, thì nó quá là đơn giản đi. Ở áp mô hình nó vừa đủ, có thể là nó có một số điểm khác biệt vì tính ưu việt của hệ thống quản trị nha. Cái ưu việt của hệ thống quản trị là đầu tư về phần mềm, đầu tư về nhân sự, đầu tư về các cái máy móc thiết bị, về con người nó khác nhau, nên nó có sự khác biệt cơ bản. Nhưng mà trên cái khung đó là nó sẽ dễ dàng hơn là các anh tiêu dùng mà qua. Kể câu chuyện này để thấy rằng là mỗi người thì có thể mạnh ở bên này, nhưng qua bên khác anh chẳng là gì cả. Nên là cuộc sống phải không được ỷ và cũng phải biết được thế mạnh mình ở đâu. Chứ con cá mà bắt leo cây là chết. Con khỉ phải leo coi, rồi con khỉ xuống nước bơi là cũng chết. Ok, thì quy đi quy lại ta nói là đúng là phải đặt mình đúng ở vị trí thì mình mới phát triển được. Và trong cái việc tuyển dụng nhân sự thì cũng phải đúng người, đúng vị trí, đúng thời điểm, đúng ngành nghề mới chơi được. Đấy, hay ho phết mọi người, những câu chuyện nhỏ vậy, nhưng mà nó lại đúng là đúc kết về một cái gọi là cái kiến thức mà các nhà đào tạo họ hay nói, mình nhiều khi mình không có hình dung ra được đâu. Mình đụng chạm xong rồi giả sử như PT này không hiểu vấn đề đó lắm, nhưng cứ ngồi phân tích thì nó sẽ rút về cái kiến thức nó như vậy. Thì anh em thấy có hợp lý không? Có thể là thi kể hơi lộn xộn, nhưng mà quy trình chắc là đúng, không sai đâu. Bây giờ cơm áo gạo tiền quá nên là ít phải ngồi suy diễn anh em. Ngày xưa mình làm mình hay suy diễn. Ngày xưa mình ngây thơ nhưng mà hay suy diễn. Nhưng đến khi mà mình mở được cái sự ngây thơ đó ra, cộng với cái sự suy diễn của mình đó, thì nó cộng lại nó một cái mô hình thực tế cũng hay ho phết. Nhưng mà mình lại không có cái thế mạnh về quản trị con người. Đấy, giao tiếp giữa người với người, cấp trên cấp dưới, mà có nghĩa là dùng cái từ hòa hợp và hài hòa thì nó chưa đẹp. Cái tôi nó tương đối cao nhiều. Đấy, nên là dẫn đến cái vấn đề là mình tồn tại trong hệ thống nó không thể lên cao được, hoặc là mình là kẻ nóng vội. Đúng, có thể là mình là kẻ nóng vội. Ngày xưa mình làm việc như vậy nó đi quá nhanh hay chăng, hoặc là trong một cái môi trường mà mình thuộc cái dạng là đi nhanh một chút thì mình nghĩ là mình giỏi, chứ không phải. Có thể là thời thế nó như vậy thôi. Đó, nó bây giờ nhìn nhận lại là nếu mà hồi đó mình đầm mình cứ lặng lẽ trôi cây càng góp nhạc như hồn Tiết Lăng ở trong một cái hệ thống thì nó sẽ ổn hơn, thay vì mình đi rất nhanh và mình mong muốn nhiều điều nó đến với mình nhanh hơn là việc tĩnh lặng, cần thời gian để mà lắng động lại. Đó là lâu lâu nhìn lại thấy cũng nếu ngày xưa mình là bây giờ thì nó sẽ khác. Nhưng mà cuộc sống không có nếu như, và nếu như chúng ta có thể là thay đổi quá khứ thì bây giờ chúng ta lại không thể là bây giờ được. Nhưng mà có một điểm là ngày xưa thì có thể nói là nếu như anh em ấy có một cái xuất phát điểm gọi là cha mẹ tốt mà có thể dạy anh em trước
trong cái môi trường như vậy rồi thì anh em sẽ kiểu nó sẽ còn nhiều thứ mà học được hơn nữa. Nên cái gì đọc ngàn cuốn sách không bằng đi ngàn dặm đường không bằng một người thầy tốt, một người thầy tốt không bằng một người cha tốt. Ok anh em hiểu ý tôi không ạ? Rồi thôi rác cổ rồi anh em ạ. Chúng ta đi dạo phố rồi sẽ dừng video đến điểm cần thiết nha. Kiểu khi mà làm video hôm nay đi thì cảm thấy tâm trạng nó không được vui lắm. Nhưng mà khi mà chia sẻ đến một thời điểm nào đó rồi thì khi mà mình tự cho mình cái đường giải tỏa về tâm lý, tự nhiên chia sẻ thì cái góc nhìn lúc đầu mình cứ nghĩ như vậy là đúng, nhưng mà khi mình tự nói ra thì mình lại có thể đặt mình ở cái bối cảnh khác, cái góc nhìn khác. Thế mình thấy là như thế là lúc nãy mình tự gò bó mình quá đi đó, thì mình lại thoát khỏi được anh em ạ. Nên viết nhật ký thì cũng giống như Thi đang làm này nè, quay video nhưng cũng đang làm nhật ký cuộc đời thế thôi, có khác gì đâu. Đấy, nó có cái tác dụng hay ho đó anh em. Ok, cảm ơn anh em đã theo dõi video nha. Và bây giờ tôi xin phép dừng video ở đây.